chơi cùng bên nhau. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai. Một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai. Một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây.
chưa mình gặp nhau duyên thắm bên lâu. Và anh chị em kính mến, hôm nay họ giải trái chúng tôi đã đến và xin phép được trình lễ thật gia để cho xong để chúng tôi được xin phép tuần tự trình tấn lễ như sau. Hôm nay họ giải trái tôi đến về lễ một cây việt, hai cây đường và một mâm lọc cho mâm lọc của hai cây của lễ và sáu mâm phẩm lễ, trong đó gồm có rượu trà bánh được bột ngọt và trái cây, xin phép được trình tấn lễ cho họ giải trái. Bên một lần nữa xin là quý đồng họ giải trái chúng tôi xin phép được trình tấn lễ xong, chúng tôi phép họ giải tôi được xin được tấn lễ và vô lễ lên trình cúng của quyền các tổ. Thì hôm nay họ nhà trai chúng tôi đến đây về nghi thức thì chút xíu nữa chúng tôi tiến hành nghi thức, và hôm nay họ nhà trai đến đây về cho cô dâu về nữ trang này, trong đó gồm có dây chuyền, lắc tay, vòng, vàng nhẫn cưới. Và tiền phong dụng dự chi cho đó hôm nay là 50 triệu tiền của ngân hàng nhà nước Việt Nam, chương trình tính lễ cho họ nhà gái. Và hôm nay tôi như thay mặt họ nhà gái xin chấp lễ và để tương tự là chúng tôi. Anh sẽ vì em làm thơ tình ai, anh sẽ không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi, tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương với, và lâu đài mang tên tình trần gian. Anh đưa em vào
chồng. Đồng ruộng xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Trầu ca quê hương đẹp thế, nắng chiều trên quãng đường đê, một đàn em bé nô đùa khi tan trường về, tuổi học trò trong trắng ngây thơ, tình là tình đẹp mối duyên. Vô liền, vô ly trước rồi ly sau một ly nữa, uống thế cho bà. Đó, thế bạn ly nữa. Đó, vô luôn cái này đó, bà ơi tôi uống giùm bà này, hôm nay vui con của cháu nữa. Góp vô, vô. Thì nhận thấy ở đây thì gia cấp ba ông và bà của cháu Ngọc thì kính mời vào bên trong để cho hai cháu lễ lệ ra mắt. Trước tiên không có thì... Rồi, ngoài nuôi á mà... Ngăn chân Ngọc mời cho nuôi luôn. Rồi sẵn ông đi vô thôi, mời ông này luôn. Rồi đưa hai ông đi luôn. Cái ghế cho ba má ngồi cái nằm. Rồi xích cho tôi, xích vô, xích vô, xích. Dạ, vào lên nhà máy luôn. Rồi, con nha. Chồng ấy nó hỏi. Cũng đi cái luôn, cũng đi cái luôn, khoan khoan, cũng đi cái, cũng đi cái. Xin chào. À, ngày này, ngày này. Ngày này, ngày này. Ngày này, ngày này.
Thì cầm ly là quất cái cầm ly rồi trao lại là tiền đóng hàng. Hãy hãy cầm ly là cầm. Rồi, cái thứ tư. Nhà máy đâu? Nhà máy đâu? Đúng rồi, những cái ly dịch đất rồi. Ok. Nhớ đâu? À, rồi, có hoàn lại cho đi lấy luôn. Chào mấy đứa con được á. Họ ra ngoài kia chụp hình cái nó trả tiền cho này. Nghe nó lời nói xong chụp hình nó. Đẩy xong đẩy lên đây luôn. Anh nó mở ngoài. Thôi đóng lên đây cho nó lên đây luôn. Rồi, rồi, ok, rồi, lấy cái đâu, lấy cái đâu, lấy cái đâu, lấy cái đâu, lấy cái đâu. Nhìn như trong ngoài là nhà, nhà máy luôn. Rồi, mọi người chơi luôn. Cô dâu không bà ngoại, không bà nội kìa. Cười hết đi anh hỏi này này để này đây gái ngon nghe kiếm chi gái rồi tặng quà đi em gái đưa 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 hai đứa nha bạn muốn thấy 500 với mẹ đó 500 đó cái này coi bên đây nè. Rồi mà vô luôn. Tặng gai. Lên máy rồi mời gai. Nhanh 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 gai. Sát trường ship gai. Rồi ok gai, giờ máy rồi con đâu. Xong hết gai. Làm hai đi luôn. Cái thứ cái gì cái thứ hai cái thứ thì qua nhận thấy hai cháu thì nhận hai người này chính là cho âm. Như vậy là trước khi uống hai lần rượu thì có vài lời để chúc mừng cho bạn trưởng bằng bốn câu thơ. Chúc cặp quê hương phước thọ dường, mừng ngày hôn lễ bạn tình thương, tan tùng tứ đức dâu nhìn tròn, năm mối ba nhìn trẻ dễ mừng. Đáp lại những tấm tình tình và quý vị đã dành cho quê hương quân nghệ thì nhận thấy hôm nay là ngày quan trọng nhất của đời người con gái và con trai. Như vậy thì nhờ vào tấn sanh thành đã tạo nên tấm hình này và hôm nay hai con lớn lên trưởng thành lập cho hết đó là công lao trời biển của tấn sanh thành. Vậy hai con kính cẩn góp hai lời buồn đầy nhân cho cha mẹ sau đời. Chồng từ đây xa phút long đong chàng về đã có thiếp mong. Tôi xin hai lời ông ngoại sẽ có vài lời để gửi cho ngoại trước khi xuất giá về nhà chồng về bên xứ Hàn xa xôi nhà dòng. Và thưa quý vị thì ông ngoại cũng đã nuôi nấng quan dưỡng con từ lúc sơ sinh đến ngày trưởng thành hôm nay học cho thất đó là một lo trời điện. Và hôm nay trước khi con rời khỏi
cái quê nhà của đất nước Việt Nam để về sống bên phụ chồng xứ Hàn. Xin thay mặt là ông ngoại xin gửi gắm tất cả những tấm tâm tình và cháu ngoại do bên xứ Hàn. Và như vậy thì trong thời gian làm dâu bên xứ Hàn, nếu có điều chi sơ sót thì đại diện cho họ nhà trai sẽ có dạy dỗ thêm cho cháu của thành dân sau này. Đó là những vấn đề tâm huyết của ông ngoại đang gắm cho cháu ngoại. Rồi cảm ơn chị lắm. Và trước khi viết bài thì con sẽ góp một ly rượu để đền đáp công lao của ông ngoại. Bác bảy đừng lôi quá. Nhân ngoại, đây con nhân ngoại luôn, nhân ngoại. Rồi. Đứng đó luôn đi em. Thì ngày vui trọng đại nè thì ông ngoại cũng rất vui lắm. Thì thôi bây giờ nhận hai ly rượu đi đó, công lao ông ngoại nuôi con không lớn ngày hôm nay thành dân hết đó. Vui em, uống mà đi, uống cho bả nó đi nữa bà ngoại đó. Thì cái dòng linh hồn ngoại, hương linh hồn ngoại hôm nay cũng là đã phỏng pháp trên ngàn cây ngọc cỏ cũng về đây cảm ứng chứng chiếu cho cái ngày lễ thành hôn của hôm nay. Vâng, và để tới cái phần là để lại anh chị trong gia đình và anh chị trong tộc họ bên nội bên ngoại không biết ai lại tạm gửi gắm các phần anh chị ra lại cho anh và một xíu các bạn thì những thứ gì thì cô là nữa. Tôi xin thay mặt hai họ cũng như họ nhà trai và họ nhà gái xin phép được tiến hành lễ dở mâm chầu trong ngày lễ hôm nay. Cha đã định em dìa với anh hết rồi, áo tím áo xanh bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có
thể quý vị khách quý đang có mặt trong buổi tiệc mừng lễ phu quy của cô dâu Mộng Ngọc sánh duyên cùng chú rể Lee Seo Yeon. Và lời nói đầu tiên, cho phép Như Phượng đại diện thay mặt gia đình chủ hôn ngày hôm nay cùng âm thanh ánh sáng anh Hoài xin được gửi đến quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nhất. Là lời hứa cao nhất của tình yêu khi cả hai con tim nhận ra rằng họ không thể sống thiếu nhau và cả hai con tim sẽ cùng giúp cho nhau hoàn thiện hơn, tốt đẹp hơn. Và trong ngày vui trọng đại hôm nay, toàn thể quý vị khách quý cùng có mặt ở đây đây để cùng chúc mừng cho tình yêu đã được đơm hoa kết trái của hai anh chị Mộng Ngọc và Lee Seo Yeon. Kính thưa quý vị, người Việt Nam của chúng ta có truyền thống ăn quả phải nhớ kẻ trồng cây, uống nước phải nhớ lấy nguồn. Và để có được một ngày vui trọng đại như hôm nay, không thể quên được công ơn dưỡng dục của các đấng sinh thành đã sinh ra cô dâu và chú rể. Và không để quý vị chờ đợi lâu, chúng tôi xin được mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu, cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón chủ hôn hòa nhà gái là ông Cao Văn Chót và bà Trần Thị Thu Hà là song thân của cô dâu Mộng Ngọc. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón chủ hôn hòa nhà trai, nhà gái. Và chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời đại diện họ nhà trai bà Kim Mu Xuân là mẫu thân của chú rể. Kính thưa quý vị, sau một thời gian dài tìm hiểu, yêu thương cùng dắt dìu nhau đi trên con đường màu xanh của tình yêu, vượt mọi khoảng cách địa lý thì ngày hôm nay tình yêu của hai anh chị Mộng Ngọc và Lee Seo Yeon đã có được một cái kết thật đẹp và viên mãn. Đó chính là ngưỡng cửa hôn nhân. Để quý vị chờ đợi lâu, chúng tôi xin được mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu, cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón đôi tân lang tân gia nhân đẹp nhất trong ngày hôm nay là cô dâu Mộng Ngọc và chú rể Lee Seo Yeon. Dây chầu cũng lấy thân câu, mẹ cha đã định ta về sống chung. Trang ơi cho tiếp theo cùng, đắng cay tiếp chiều, ngọt bùi sẻ chia. Chúng tôi xin trân trọng thông báo, hôm nay ngày 28 tháng 11 năm 2017 cũng nhằm ngày 11 tháng 10 năm Đinh Dậu, gia đình ông Cao Văn Chót, bà Trần Thị Thu Hà, ngụ ấp Bắc Sơn, thị trấn Núi Sập, Thoại Sơn, An Giang đã kết tình thông gia với gia đình bà Kim Mun Sun đến từ Hàn Quốc. Kính thưa quý vị, và trong bầu không khí trang trọng vui tươi như hôm nay, không biết nói gì hơn, đại gia đình của chúng tôi xin được cúi đầu gửi đến quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng đồng hồ nhất. Chúng ta xin được vào những nghi thức chính của buổi lễ ngày hôm nay. Xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến về tháp ly và khu chơi sâm banh đầu tiên chính thức khai mạc buổi tiệc rượu hôm nay. Em như một chén rượu nồng, anh chưa nhấp cạn mà lòng đã say. Em là chén rượu cay, anh xin nhấp cạn để say suốt đời. Trang chủ đầu tiên xin thay mặt gia đình xin cảm ơn quý vị đã dành chút thời gian quý báu để đến đây chung vui buổi tiệc cùng với chúng tôi buổi sáng ngày hôm nay. Sự hiện diện của quý vị là niềm vinh hạnh rất lớn cũng như hành trang quý báu nhất dành cho hai anh chị. Kính thưa quý vị, rượu tượng trưng cho sự nồng cháy ái ân tha thiết của tình yêu. Từng giọt rượu chảy ra được ví như nước và mật ngọt. Nước sẽ tưới bát cho tình yêu của hai anh chị Mộng Ngọc và Lee Seo Yeon. Mật ngọt sẽ điểm tô cho hương vị hạnh phúc mai sau. Trang chủ thứ hai xin thay mặt cho toàn thể quý vị khách quý xin chúc cho tình yêu của hai anh chị sẽ luôn đông đầy như chiếc ly trên đỉnh tháp ngày hôm nay. Và bây giờ mời cô dâu và chú rể cùng dâng lên những ly rượu hiếu thảo để cùng bày tỏ lòng biết ơn đối với các đấng sinh thành. Và bây giờ mời cô dâu và chú rể cùng dâng tiếp hai ly rượu tiếp theo cho các đấng sinh thành gầy cha gầy trời đời con.
Kim Chi, Kim Chi và Trễ Thảo. Quý vị đã sẵn sàng sau 3 tiếng đếm chưa? Nào cùng đếm nha quý vị. 1, 2, 3. Xin mời đại diện Hương Giang hơi bên hãy uống cạn ly rượu mừng ngày hôm nay. Mời cô dâu và chú rể cùng tràn tay nhau uống rượu giao bôi. Đại quý vị khách quý có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay ạ. Mời cô dâu và chú rể cùng nán lại sân khấu để thực hiện nghi thức cắt bánh tình yêu. Một lần cắt bánh, một lần yêu, hai lần cắt bánh yêu rất nhiều, ba lần cắt bánh nên duyên thắm. Xin chúc cho tình yêu của hai anh chị sẽ luôn ngọt ngào như chiếc bánh cưới trong ngày vui hôm nay. Đợi một lần không gian được. Thưa quý vị, kể từ đón hai đứa chúng ta mà kể từ hôm nay, hai anh chị Mạnh Ngọc và Ly Xeo Nhan đã chính thức trở thành vợ chồng. Và hai anh chị sẽ cùng nhau chi ngọc sẽ bùi đi qua nhiều nốt thăng trầm trong cuộc sống này. Xeo Nhan hãy trao lên môi của cô dâu Mộng Ngọc một nụ hôn thật ngọt ngào đồng cháy để chứng minh lời thề son sắt thủy chung mà hai anh chị sẽ cùng nắm tay nhau đi đến suốt cuộc đời này. Quý vị có thể dành cho cô dâu và chú rể một tràng vỗ tay khích lệ tinh thần thật lớn được không quý vị? Là chúng ta cùng đếm nha. 1, 2, 3. Thưa quý vị, nụ hôn ngọt ngào đồng cháy vừa rồi cũng đã chính thức kết thúc. Đến đây chúc vui cùng với gia đình của chúng tôi. Trong lúc chưa đại có điều chi sơ sót, xin quý vị vui lòng bỏ qua. Xin trân trọng kính chào. Sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên nương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, tận rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy.
nhau sống sớm nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy nhà. Rộn tiếng cười vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Trên khu phố có cô em tung tăng, đôi môi cười hoa thắm và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân, cho anh mơ mộng anh muốn được cùng em về vùng biển vắng. Mình sẽ sống những ngày những nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng ai. Lần đầu gặp
gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên, quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày hè những nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lỗ mất trong lòng hoài. Yeah. Ngày nhộn nhịp về trên khu phố, có cô em tung tăng đôi môi cười hoa thắm, và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Lần đầu gặp gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên, quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ấm ức trong lòng.